Nếu bạn đã một lần thưởng thức món tôm càng xanh, nướng mọi hay hấp xả, chắc chắn sẽ nhớ mãi về độ dai, quánh và vị ngọt của miếng thịt tôm. Đặc biệt nhất vẫn là đám gạch tôm trên đầu. Nó rất thơm, béo ngậy lại bùi bùi, thật khó diễn tả. Phần lớn đó là những chú tôm càng xanh được thả nuôi, chứ tôm tự nhiên câu được trên sông thì còn tuyệt vời hơn nhiều. Con này có lỗ tôm rồi, mười mấy con rồi, con này con thứ mười mấy. Cứ đến con nước, tôi lại cùng vài người bạn về Cần Duộc, thuê ghe ra sông Vàm Cỏ, câu tôm càng xanh. Tôm càng xanh rộ nhất là dịp cuối năm và đầu năm mới. Nói như dân câu tôm ở miền Tây, thời gian này tôm càng vô mé, phơi dâu. Tôi lại thường đi câu tôm càng xanh khi mới gần đến mùa. Dù câu không nhiều, nhưng bù lại tôm rất lớn, thường là 100 đến 200 gram mỗi con. Cảm giác khi cầm chiếc cần đang cong vòng như chữ O lúc kéo những chú tôm thật to với hai cái càng quành khoàng xanh lét bám đầy rêu, khi vừa lên khỏi mặt nước là hua hua trong không khí thì thích chả kém gì câu cá các bạn ạ. Câu tôm càng xanh thì phải xem con nước. Câu tôm sông hiệu quả nhất là vào những ngày nước chết, tức là nước lình xình cả ngày và chảy nhẹ. Với chục cây cần máy loại nhỏ, gọn nhẹ, mắc mồi xong thả xuống thì việc còn lại chỉ là hồi hộp chờ đợi những chú tôm khủng đến viếng thăm. Câu tôm thì dễ, nhưng muốn câu được tôm to và nhiều thì cũng cần có chút kinh nghiệm về điểm câu, con nước. Nhất là khi thăm cần, phải thật dẻo tay và nhẹ nhàng, dẻo như diễn viên múa thì càng tốt. Thường thì khi tôm dính câu, đầu cần sẽ nhịp nhịp, nhưng không phải lúc nào cũng vậy. Nhiều khi tôm đến năn mồi rồi cứ thế nằm im, nên thỉnh thoảng bạn mới phải thăm cần là vì thế. Nhấc lên thật nhẹ nhàng mà thấy giật giật là chắc chắn phía dưới sẽ có một chú tôm càng xanh đã mắc lưỡi. Cứ vậy quay lên và nhớ là đừng để dây trùng, tôm sẽ búng ngược và thoát mất. Cũng không chắc chắn 100% khi cái đầu cần câu nhịp nhịp là tôm đang ăn mồi đâu nhé. Có khi là mấy chú cá nhỏ đang phá mồi đấy. Câu sông mà. Nhưng thực sự điều đó cũng không quan trọng. Dù tôm hay cá, cái đầu cần câu cứ nhịp nhịp là vui rồi. Trong lúc mọi người mải mê câu thì anh Xí, chủ ghe, sẽ chuẩn bị bữa trưa cho mọi người. Nói là bữa trưa thôi, thực ra cũng chỉ có con gà hấp hành lá cuộn và nồi cháo. Vậy mà hấp dẫn và ngon đến lạ. Khi nước chảy là lúc mọi người nghỉ ngơi,
tranh thủ ăn trưa, nạp năng lượng để chờ đến con nước chiều. Tuy nhiên, bạn cũng có thể tranh thủ câu cá vào thời điểm này. Chuẩn bị mấy cây cần lớn hơn, thay cục chì to, mắc mồi quăng ra là gần như chắc chắn bạn sẽ thu hoạch thêm mớ cá trong lúc ngồi chờ nước êm để lại tiếp tục câu tôm. Những điểm mà bạn đang câu tôm cũng là những nơi lý tưởng để câu cá. Mồi câu tôm càng xanh thì có thể dùng chùn huyết mà ngoài Bắc quen gọi là giun đỏ. Nhưng nhạy nhất vẫn là con hà đỏ, bán rất nhiều trong các tiệm đồ câu. Cắt nhỏ con mồi thành từng khúc, mắc sao cho thật kín lưỡi để tôm đỡ nhát mồi là được. Câu tôm ngoài sông khi nước dòng cạn thì nên chọn những khúc quanh của con sông, nơi có các búng nước sâu ngay tại các hàng đáy. Còn khi nước lớn thì hãy ghé vào bờ, tìm những nơi có gốc cây to chìm dưới nước, nơi lý tưởng để tôm càng xanh trú ẩn. Chắc chắn chúng đang ở đâu đó chờ bạn. Thả mồi xong, chờ cái đầu cần nhấp nhấp là lại tiếp tục kéo lên ghe những chú tôm càng xanh bự chạc. Cá chính là phần thưởng thêm trong mỗi chuyến câu tôm. Vì khi nước bắt đầu chảy, tôm sẽ ngừng ăn mồi, thay vào đó là cá. Mà câu sông thì các bạn biết rồi, đủ các loại cá từ to đến nhỏ, nhiều khi cứ thả xuống là kéo lên. Câu cá trong lúc chờ nước êm cũng thật thú vị. Do nước chết nên câu cá những ngày này thường thì không có cá lớn. Cá tuy nhỏ nhưng lại rất nhiều. Chúng ăn liên tục, nhiều khi không kịp kéo lên vì chúng ăn tất cả các cần. Thêm điều thú vị nữa là bạn có thể câu được rất nhiều các loại cá khác nhau. Nếu chăm chỉ, đến cuối ngày chắc chắn bạn sẽ có một mớ cá tạp thật đa dạng. Nào là chê, ngát, úc, chèn, thậm chí cả bông lau con, đủ để nấu nồi canh chua hay kho lạt cải thiện cho bữa ăn gia đình. Chiều đến, khi nước bắt đầu chảy mạnh, cũng là lúc anh em thu cần chạy vô mé bờ, cùng nhau lựa ra những chú tôm to nhất, hấp với vài nhánh sả. Tôm càng xanh tự nhiên khi chín sẽ có màu đỏ đậm và thường là chúng mang đầy gạch, một đặc trưng khác hẳn với tôm nuôi. Mọi người lại quây quần bên nhau thưởng thức món tôm hấp cùng với những lon bia lạnh để kết thúc một ngày câu thật thoải mái trước khi lên bờ để về với cuộc sống bận rộn thường ngày. Trời ơi, nó đã xích lâu bác ơi, cảm giác bác Quá tuyệt.